bóng đèn sợi đốt halogen dùng cho các loại lò nướng thủy tinh, nồi chiên không dầu và lò nướng chân không. Chất liệu bóng bằng thủy tinh chịu nhiệt cao cấp, sợi đốt halogen bền bỉ. Công suất 1350W. Đường kính trong 13 cm. Đường kính ngoài 15 cm. Đường kính bóng 1 cm. Ưu điểm nổi bật giúp gia nhiệt nhanh, tiết kiệm điện và nướng chín đều. Lắp đặt dễ dàng và thay thế nhanh chóng. Phù hợp nhiều dòng, lò nướng thủy tinh, nồi chiên không dầu hoặc lò nướng chân không. Sau đây là các sản phẩm tham khảo